thường làm chúng sinh đọa vào địa ngục ngạ quỷ để chịu khổ bao lâu thai bao lai. Giết nó ôm lòng hiểm mà hoang làm thân nhiều lại thọ béo luôn luôn sợ hãi nếu được làm người mắc phải ai thứ qua vào một là nhiều bệnh hai là chết nhiều sự sợ hãi. Như thế ngày nay chúng con xin nhi nhủ xin sám hối lại từ vô thủy đến nay khi có tâm thương này thường ôm lòng thâm đồng hồng ra xót thương hoặc vì tham lam mà giết hoặc vì bạn mà diễn vào dùng phương tiện đồng ám mà diễn vào thể diễn nguyện diễn rùa phụ chú diễn vào pha hộ thảo đưa tiêu đông lôi rừng sẵn bắt trai lười. Tất cả mọi lại những tội như thế ngày lại chúng con đều xin giang hối hoặc dùng cảm bẫy âm mô câu liêm kích cùng lo văn tiên những loài chim bay thu chạy hoặc dùng người gốc làm cho tất cả những dòng mơ dưới nước cả ba tranh gió ông tôm bên ở mặt đất ở trên không chẳng còn chỗ nào chôn lũ hoang đuôi gà heo dê cho ngọc vịt cho thương của chúng chưa dứt mà lông cành đã rơi rụng mai vậy đã tan lan đâu một lời thân một ngà xương đi tiêu tan lô xe mô cắn tiêu đường giường nào than đôi xương bệnh riêng ai loài vô tội ăn thì chỉ sướng niềm một lúc được chút vì con bà phải mang lấy tội bao kiếp kiếp đời đời những tội ác như thế ngày nay chúng con xin chỉ thành sám hối lại từ vô thủy đến nay.
XXe siècle, on a une approche mécanique du vivant. Le corps est considéré comme une marionnette animée par le souffle de la vie. Par la suite, on prendra en compte le vivant en soi et du coup, la finitude du corps, l'organisme. C'est ce qui nous amène à la biologie. Le problème spécifique aux expériences biologiques est que nous ne pouvons pas faire n'importe quoi sur les vivants, au risque de les tuer. On ne peut pas répéter plusieurs fois une expérience sur un sujet et, lorsqu'il meurt, c'est irréversible. On ne peut plus rien faire avec. Irréversible. On ne peut plus rien faire avec. Irréversible. On ne peut plus rien faire avec.
Не в музыке, а вообще в жизни. Look, it's a body floating into the land. No, it's a body swimming out into the water. No, it's the land itself here that's a body of land. It's the water itself that's a body of water.